Và điểm quan trọng nữa là các bạn biết là khi mình mua bảo hiểm, khi tổn thất xảy ra, người mình đòi bồi thường không phải là nhà cung cấp dịch vụ, mình đòi bên bảo hiểm thôi. Nhưng mà để được bên bảo hiểm bồi thường thì các bạn phải nhớ ba điểm này. Một, đầu tiên là mình phải chứng minh được tổn thất và xác định được giá trị tổn thất. Vậy thì sao? Muốn chứng minh và xác định được giá trị tổn thất thì cơ bản là phải làm survey. Survey là sao các bạn? Là phải làm, các bạn phải mời công ty giám định xuống nha. Rồi có biên bản nè, biên bản giám định nè, là bên giám định là bên công ty giám định á, thì công ty giám định có thể là công ty giám định là đại lý của công ty bảo hiểm, hoặc là các bạn thuê bên ngoài cũng được, nhưng mà thông thường là sẽ là đại lý của bên bảo hiểm họ xuống làm. Rồi có thể có thêm là cái hiện diện của các nhà cung cấp dịch vụ, người vận chuyển xuống. Mình nhắc các bạn như thế này: khi mà các bạn làm survey á, thì các bạn sẽ thông báo cho bên giám định của công ty bảo hiểm nè, và thông báo cho các bên liên quan kêu họ xuống. Thì việc các bên họ có xuống hay không đó là quyền của họ, họ có thể xuống và có thể không xuống cùng các bạn làm giám định, điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là các bạn có thông báo cho họ về ngày giờ thực hiện. Và cái nữa là khi mà sau khi giám định xong thì xác định được là tổn thất và giá trị tổn thất. Cái này quan trọng, cái này rất là quan trọng. Cho nên á, là đối với một số cái bên chỗ các bạn làm xuất nhập khẩu thì có thể nói như này: tại vì khi các bạn phát hiện cái tổn thất thì vậy thì khi phát hiện tổn thất thì có phải là để nguyên ở đó, hay là phải có được cái phép đem về kho hay không, hay là như thế này thế kia? Thì mình nhấn mạnh như thế này: có một số bạn đang hiểu lầm vì cái vấn đề này. Có nhiều cái chuyện nó trong quá trình mình làm hàng á, nó có cái một số bạn đang hiểu lầm về vấn đề về giữa bảo hiểm và vấn đề về mà làm survey. Thì khi ví dụ như mình đặt tình huống nha, các bạn nhập khẩu container về, thì khi bạn mở công ra, mở siêu xong thì bạn phát hiện cái tổn thất, thì thông thường khi bạn gọi trên các công ty bảo hiểm á, thì họ sẽ yêu cầu là dừng làm thủ tục, phải kêu hải quan xuống lập biên bản. Và nếu không làm như vậy thì không được bảo hiểm. Mình xác định như thế này: khi các bạn phát hiện tổn thất, cho dù ở cảng hay là các bạn đem làm thủ tục hải quan xong, bạn đem về kho, thậm chí là sau đem về kho nửa tháng rồi, bạn mở hàng ra, bạn phát hiện tổn thất thì bạn vẫn được bồi thường. Việc phát hiện tổn thất ở tại cảng hay tại kho đó không phải là vấn đề, nhưng mà các bạn thông thường thì các bên giám định họ sẽ yêu cầu như thế. Và biết tại sao không? Tại nó liên quan đến nơi này, đó là nếu như là tổn thất, nếu như là các bạn phát hiện tổn thất ở cảng á, thì các bạn kêu hải quan xuống làm giám định. Ngoài cái chuyện là mình được bồi thường tiền bảo hiểm đối với cái phần tổn thất đó, mình còn được cái phần quan trọng hơn là gì? Đó là xác định trị giá tính thuế nhập khẩu cho phần hàng hóa nó phải giảm xuống. Tại vì nếu như mình không làm xác định ở tại cảng á, thì ví dụ như bạn nhập về là 20.000 đi, nó bị tổn thất hết 5.000 rồi. Nhưng mà nếu các bạn phát hiện tình huống là mình không làm với cảng, mình đem về nhà, thì rõ ràng mình phải đóng thuế nhập khẩu, thuế VAT cho phần hàng hóa nhập khẩu full trị giá là 20.000, nhưng hàng hóa mình đã bị tổn thất rồi. Như vậy thì chuyện này không đúng. Cho nên là người ta cần phải làm ở với cảng để làm chi vậy? Để còn được xác định lại cái giá trị tính thuế. Đó là lý do. Cho nên là các anh mà bên giám định có nói là phải làm với kia, thì các bạn có nói thế này: nếu như các bạn cần gấp hàng hóa và cái phần các bạn chấp nhận luôn là phải đóng thuế với full giá trị luôn, thì các bạn cứ kéo về, không vấn đề gì cả, và kêu công ty survey xuống làm tại kho, chuyện đó là không vấn đề ha. Rồi cái điểm thứ hai, cái điểm thứ ba là, điểm thứ ba nhé, là để được bảo hiểm á, là đầu tiên là mình phải xác định giá trị tổn thất nè, rồi xác định được tổn thất, xác định giá trị xong, rồi sau đó mình phải làm được cái này mà bên bảo hiểm họ chắc chắn họ dành cho mình, đó là mình phải bảo lưu được cái quyền cho công ty bảo hiểm đi đòi bồi thường. Các bạn phải nhớ nè, khi mình có bảo hiểm nhé, cái mình xảy ra tổn thất, mình đòi công ty bảo hiểm sẽ đền cho mình. Với công ty bảo hiểm lỗ à? Không, công ty bảo hiểm sẽ lấy cái quyền đòi bồi thường của mình ấy đi đòi cái người gây ra tổn thất. Cho nên để được bảo hiểm thì mình phải đảm bảo được cái quyền cho công ty bảo hiểm đi đòi bên gây ra tổn thất. Cái này các bạn phải nhớ. Vậy thì các bạn phải làm gì? Có nghĩa là để đảm bảo được cái quyền bồi thường này, thông thường á, thì mình sẽ phải làm sao? Khi phát hiện tổn thất, bạn phải gửi thư thông báo tổn thất, phát nghi ngờ tổn thất cho các bên liên quan. Và trong cái hoạt động xuất nhập khẩu thì có một cái chứng từ này, nó sẽ giúp ích mình nè, nó gọi là thư dự kháng, tiếng Anh là letter reservation.
thư dự kháng letter reservation nó sẽ làm cái gì? Mình gửi cho các bên liên quan để đầu tiên là mình thông báo về việc có nghi ngờ có tổn thất hoặc là có tổn thất. Đồng thời mình sẽ kéo dài được cái thời hạn pháp lý cho cái tổn thất này. Ví dụ như là các bạn biết không, quy trình xử lý bây giờ như vậy, bạn claim công ty bảo hiểm, mấy công ty bảo hiểm đền bù cho mình rồi, nhưng mà họ cũng cần có thời gian để họ có chứng từ các thao tác cần thiết để claim cái nơi mà người mà gây ra tổn thất này. Như vậy thì với cái thư dự kháng đó, letter reservation đó, mình kéo dài cái thời gian ra và giúp cho họ có đủ thời gian để làm cái claim này. Cho nên đây là chỉ có quan trọng. Cho nên nếu như nhớ này, cho nên mình phải nhớ 5 lần này. Đầu tiên, khi mà phát hiện ra vấn đề gì đó thì quy trình nên làm như thế nào? Đầu tiên cứ gửi letter reservation đã. Đó là chuyện đầu tiên. Có tổn thất hay không mình chưa quan tâm, nhưng mình cứ gửi letter reservation nếu như có bất kỳ cái nghi vấn gì hoặc có cái nghi ngờ gì về vấn đề vậy đó. Và mình không cần phải giống như là nhắc nhở các bên liên quan. Tại vì sao vậy? Đây là chỉ là vấn đề mình nghi vấn khi về vấn đề gì lô hàng thôi. Nhưng mình hỏi như thế này, không có letter reservation thì có được bồi thường không? Các bạn sẽ vẫn được bồi thường nếu như cái thời gian các bạn thông báo cho công ty bảo hiểm hoặc là các cái bên liên quan nó vẫn còn trong giới hạn thì bạn vẫn được bồi thường đó. Nó không phải là tất cả, nhưng mà điều tốt nhất vẫn làm là mình nên gửi. Còn nếu như mình quên thì cứ làm các bước khác trong giới hạn về cái bồi thường thôi. Thì thường cái thời hạn này sẽ được quy định tùy theo loại hình vận chuyển nhé. Nhưng mà mình có thể tham khảo thêm ở các cái vận đơn hoặc là ở cái mặt sau của vận đơn đó, thường người ta sẽ có thông báo là thời hạn này, hoặc các loại hình vận đơn á, thì bên các nhà vận chuyển thường là sẽ thông báo. Và thứ hai là sao? Đó là xác định được tổn thất và xác định giá trị của nó. Ví dụ như là muốn làm như vậy thì phải có survey, phải có survey. Và nhớ điểm này, đó là mình liên lạc với bên bảo hiểm, liên lạc các bên liên quan xuống làm survey thì mình thông báo cho họ thời gian và địa điểm. Thì họ có thể yêu cầu mình là ok, anh có thể làm ở chỗ thời gian này được khác được hay không, hay là thì mình cứ hợp tác với người ta. Nhưng nếu trong tình huống các bên họ không hợp tác hoặc là người ta gọi là người ta không xuống đó, thì có vấn đề gì không? Không các bạn ạ. Nếu như bên giám định của công ty bảo hiểm họ không xuống, các bạn cứ làm nhờ bên giám định thứ ba làm, thì chắc chắn sau này bên giám định đó phải trả 100% chi phí giám định mà bạn phải trả cho công ty giám định thứ ba. Thì đó là đương nhiên. Bạn chỉ cần trình hóa đơn thôi thì họ phải trả, bởi vì đây là trách nhiệm của người ta. Cho nên là mình có ngại vấn đề là họ phản ứng họ không xuống không. Chuyện này không phải là chuyện mình phải cancel, mà có một cái là mình chỉ cần thông báo cái thời gian giờ giấc trong giờ làm việc cho người ta để người ta sắp xếp đủ nhân sự để người ta xuống là được ha. Và cũng đừng có quan ngại khi mà đại lý hoặc là vận chuyển hay là đại lý của hay nhà vận chuyển hay đại lý vận chuyển họ không sắp xếp nhân sự xuống, điều đó không ảnh hưởng tới kết quả của survey. Ở đây mình nhắc lại điều đó nó không ảnh hưởng. Mình cứ làm survey và mình cần gom lại hồ sơ chứng từ gửi cho bên công ty bảo hiểm cho sớm là được ha. Và thường á, là nếu như tổn thất mà trong quá trình kinh nghiệm mình làm có một lô hàng, mình kể các bạn nghe, là có một lô hàng mình khách hàng nhập khẩu từ Thái về, thì hàng này là quần áo. Sau khi mình làm thủ tục hải quan cho khách hàng xong, phải tới nhà thì vô kho thùng quần áo rồi, khách hàng mới mở thùng ra xem là trong đó họ mất vài cái áo. Và trong tổng lô hàng đó thì có đâu đó họ kiểm tra đâu đó hơn 10 thùng bị mất hàng. Thì lúc đó thì khách gọi lên cho mình là ôi giờ hàng quá vậy thì như thế nào, bị mất cắp rồi. Thì mình nói anh thôi, bây giờ mình cứ mua bảo hiểm, mình cứ làm thôi. Thì khách họ không nghĩ là mình sẽ được bảo hiểm bồi thường. Nhưng các bạn biết không, sau đó mình gọi cho bên đại lý công ty bảo hiểm, họ cũng xuống và họ cũng kết hợp với mình để làm survey và cũng xác định được cái số lượng áo mất ngay tại kho khách luôn, kiểm tra lại và xác định lại toàn bộ cái lô hàng đó. Thì sau đó thì mình nhớ là trong vòng 3 tuần lễ khách hàng nhận được tiền bồi thường. Cho nên là mình nhấn mạnh là một điểm, đó là nếu như làm đúng quy trình ha. Thứ hai là mình cứ mua bảo hiểm cho đầy đủ đúng theo cái khả năng xảy ra tổn thất đối với loại hàng hóa mình kinh doanh á, thì khi các bạn mua bảo hiểm rồi thì đặc biệt là những con bảo hiểm uy tín thì việc được bồi thường là đương nhiên, việc hết sức là đương nhiên. Và mình không phải đi đấu tranh hoặc là phải trong tình huống là phải giằng co
với nhà cung cấp dịch vụ. Và đây nó giúp ích điều gì? Các bạn không tốn thời gian và công sức vào vấn đề này, bởi vì các bạn tổn thất là một phần của công việc, một phần của thương mại, một phần của business. Điều này là không tránh khỏi. Cho nên chẳng lẽ mỗi lần xảy ra tổn thất rồi mình lại tốn thời gian công sức để mà cãi nhau tới đôi, để mà hầm hè nhau? Chuyện đó là nó không tốt. Thời gian chúng ta chỉ tập trung vào gì? Việc là đẩy mạnh công tác bán hàng, chăm sóc khách hàng, mở rộng thị trường, nâng profit. Cho nên thậm chí là khi chúng ta mua bảo hiểm, chúng ta có thể thông thường chúng ta mua 110% giá trị tổn thất. Thái độ kinh doanh của những người mà kinh doanh ở các nước phương Tây, họ không có sợ những tổn thất này. Tại sao vậy? Họ mua 110%, mà lỡ tổn thất thì họ được bồi thường 110%. 10% đó là gì? Lợi nhuận dự kiến của họ dành cho cái case này. Họ thể mua 120% cũng được, hoặc là 200% được, nhưng mà phải nhớ điều kiện nhé, là bên công ty bảo hiểm họ chấp nhận bán. Nếu họ không chấp nhận thì mình không được, không mua được. Nhưng thông thường 110% là chuyện bình thường. Cho nên là đối với các cái tổn thất phát sinh trong quá trình thương mại đó, thì theo mình trong quá trình mình làm thì mình nghĩ là các bạn cần nên thay đổi cách tiếp cận đối với cái vấn đề này thông qua về bảo hiểm, tìm hiểu bảo hiểm kỹ hơn, hiểu về bảo hiểm tốt hơn, thì mình sẽ handle, nghĩa là mình sẽ tiếp cận với vấn đề này nó dễ dàng hơn, và mình không bối rối và rất là tự tin trong quá trình mình làm việc. Mình chắc điều, nếu như các bạn mà làm việc với bên Nile Logistics về vấn đề bảo hiểm hoặc là các cái vấn đề liên quan về xuất nhập khẩu, các bạn sẽ được đội ngũ Nile Logistics hỗ trợ rất là tốt về việc này, bởi vì công ty Nile Logistics rất có kinh nghiệm trong vấn đề giải quyết các cái thủ tục liên quan đối với bên bảo hiểm hoặc là các cái tổn thất. Cho nên là mình mong các bạn nếu có thời gian thì xin là cho mình một like, rồi hoặc là comment chia sẻ. Đặc biệt là nếu bạn thích cái clip này thì các bạn có thể nhấn đăng ký, mình rất là cảm ơn ha. Cảm ơn các bạn nhiều. Xin chào.